Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Mặt trời bùng nổ. Ảnh hưởng lớn đến. Thảm họa sắp đến. Kỳ băng hà và sự tuyệt chủng của khủng long sắp xuất hiện trở lại. Tôi xuyên không vào thế giới đó cho đến ngày tận thế. Mở hệ thống nơi trú ẩn của riêng mình. Tạo ra thành phố dưới lòng đất của riêng mình, còn có thể nâng cấp không giới hạn. Bây giờ phát sóng một tin tức. Theo khảo sát chung của 12 nước lớn và vô số nước nhỏ, hiện tại hoạt động của mặt trời quá gay gắt, sắp có ảnh hưởng mạnh mẽ đến bầu khí quyển của Lam Tinh. Theo báo cáo, Lam Tinh sắp chuẩn bị bước vào kỳ băng hà thứ 5. Nhiệt độ toàn cầu sẽ giảm mạnh trong thời gian này. Theo khảo sát của các tiểu hành tinh, dự kiến sẽ gặp Lam Tinh sau 1 tháng nữa. Không ngoài dự kiến, nó sẽ tàn phá Lam Tinh. Ngày tận thế đã đến chưa? Tôi xem tin tức trên TV, nhẹ nhàng lắc đầu. Có vẻ như đã đến lúc đẩy nhanh tiến độ rồi. Nói xong lập tức đi về phía cửa chính của tầng hầm. Mở cửa tầng hầm. Trong mắt là một không gian vô cùng rộng lớn. Phòng ngủ, nhà vệ sinh, nhà bếp lưu trữ, phòng trồng thực vật, phòng sưởi ấm. Hầu như bất cứ điều gì bạn có thể nghĩ đến. Trong nhà chỗ tôi có tất cả ở đây. Nếu một công nhân xây dựng đến đây và thấy điều này, chỉ sợ sẽ trực tiếp kinh ngạc thiên nhân. Một lãnh thổ lớn như vậy, nhiều phòng như vậy, mà còn là tầng hầm. Số lượng công việc này, một đội xây dựng phải mất hàng chục tháng hoặc thậm chí hàng năm. Và tất cả những điều này, tôi đã xây dựng nó với một người nào đó. Cuối cùng, sau khi lắp đặt ống nước cuối cùng của cống, tôi thở dài một hơi. 10 năm rồi, nơi trú ẩn cuối cùng của tôi đã hoàn thành. Kiểm tra đếm ngược chủ sở hữu có đủ điều kiện và nơi trú ẩn. Hệ thống bắt đầu ràng buộc trong 1%, 10%, 99%, 100% nơi trú ẩn ngày tận thế bị ràng buộc thành công. Nghe giọng nói trong đầu, và màn hình ảo đột nhiên xuất hiện ở góc nhìn. Miệng tôi nở một nụ cười. Hệ thống cuối cùng tôi cũng mở được bạn. Thế giới này sắp xảy ra thảm họa toàn cầu. Tiến vào tận thế, mà tôi muốn mở hoàn toàn hệ thống. Phải có nơi trú ẩn. Mà nơi trú ẩn không thể quá tệ. Phải đạt đến trình độ tốt. May mắn là xuyên không vào thân thể này. Vậy lại là một phú nhị đại có được thừa kế một khối tài sản lớn. Và vùng ngoại ông, toàn bộ mảnh đất này là 3.000 mét vuông. Tất cả là của tôi. Điều này cho phép tôi trong vòng 10 năm hoàn thành việc xây dựng nơi trú ẩn này. Lúc này trên mục tin tức truyền hình xuất hiện chương trình phỏng vấn. Hai người ở quầy trái cây trong ảnh trực tiếp cãi nhau. Một sọt trái cây thối hỏng, anh quản tôi muốn 1.000 tệ một cân. Anh cướp tiền hả? Muốn thì muốn, anh không muốn. Có người muốn. Xin chào, tôi có thể phỏng vấn anh không? Tại sao giá trái cây của anh đột nhiên tăng cao như vậy? Không sợ bị các cơ quan liên quan xử phạt sao? Sao hôm nay, ngày mai còn có thể sống sót hay không cũng không biết. Tôi còn nói với cô giá cao như vậy. Muốn hay không? Không phải, tôi tự tích trữ. Xem tin tức phỏng vấn. Tôi lắc đầu cười. Nhanh thế, giá cả đã tăng gần gấp 100 lần chưa? May mà tôi tích trữ sớm. Mở phòng chứa đồ của nơi trú ẩn. Bên trong đầy ắp thức ăn, hàng chục nghìn kg vật tư. Tôi cười hài lòng. Mặt trời phát nổ trong 3 ngày. Do sự phát nổ đột ngột sáng mặt trời, bầu khí quyển sẽ bị ăn mòn trực tiếp. Tia cực tím có thể trực tiếp tiêu diệt toàn bộ tế bào người. Nhiệt độ toàn cầu sẽ tăng lên 50 độ C trong 3 ngày. Sau 3 ngày, sông băng hoàn toàn tan chảy. Sóng thần sẽ nhấn chìm hầu hết mặt đất. Tài nguyên nước ngọt cực kỳ nghèo. Chịu nhiệt và lạnh và tiến hóa nước tự nhiên. 3 điều này chắc chắn là quan trọng nhất hiện nay. Nhân tiện, còn có chống sốc và chống thấm nước. Sông băng tan chảy, mực nước biển chắc chắn sẽ dâng lên. Nghe nói sóng thần tạo ra nên tập trung nhiều hơn ở đây. Nhưng chắc chắn sẽ có rất nhiều mưa dài và động đất do sóng thần gây ra. Nhìn thấy làn sóng thảm họa đầu tiên, tôi đã suy nghĩ một chút. Rất nhanh đã có quyết định. Tôi đến trước bức tường nơi trú ẩn. Tường thông thường có thể nâng cấp. Nâng cấp hướng cao cấp chống sốc tường chi nhánh chống thấm nước 300. Chịu nhiệt 800, giữ ẩm 600. Mở rộng độ dày 500, tôi trực tiếp đặt chống thấm nước.
Chịu nhiệt, giữ ấm và mở rộng độ dày đều điểm rồi. Mặc dù hơi đau tí, chỉ cần nâng cấp tường, tôi mất 2.200 điểm sinh tồn. Nhưng bức tường chắc chắn là quan trọng nhất. Điểm sống sót còn lại của vật chủ còn lại 7,8, mà bức tường trước mắt bỗng nhiên biến dạng. Ban đầu chỉ là tường xây bằng bê tông, trực tiếp biến thành kim loại. Tôi gõ mạnh, phát ra âm thanh trống rỗng. Độ dày chắc chắn vượt quá 10 cm và phân biệt bằng âm thanh. Không phải sắt, không phải thép. Tôi không thể không mở các thuộc tính của bức tường. Enfer cộng với beta hợp kim tạt tân tường có thể nâng cấp. Hướng nâng cấp tự động hóa 1,0. Khối lượng 1,0. Vói thật là hợp kim Titan. Và đó là hợp kim Titan Enfer beta. Mặc dù tôi không hiểu lắm về thứ này, nhưng cũng không ngăn cản tôi đi hỏi độ nương một cái. Vừa si lại ngạc nhiên hơn, thứ này chịu nhiệt, chống lạnh và chống sốc đều tuyệt vời. Hầu hết được sử dụng trong không gian mà hầm trú ẩn dưới lòng đất của tôi đi vòng quanh. Hơn nữa độ dày không dưới 10 cm. Nếu thứ này có thể bán, sợ là lập tức đều có thể trở thành đại phú hào. Trong lòng tôi vui mừng. Mặc dù không biết nguyên tắc là gì, nhưng có thể biến đổi bức tường hoàn hảo như vậy. Hệ thống rất tiện lợi. Vậy thì tôi đang ở trong ngày tận thế của thảm họa toàn cầu này, sẽ dễ dàng hơn nhiều để tồn tại. Lúc này trong đầu đột nhiên lại xuất hiện một giọng nói. Tường Titan Enfer beta nâng cấp của bạn có thể chống lại hoàn hảo sự ăn mòn bùng phát như ánh nắng mặt trời, đồng thời chống thấm nước và chống sốc cũng đạt cấp 3. Có thể hoàn toàn chống lại số 1 thảm họa sóng thưởng điểm sinh tồn cộng với 600. Điện sinh tồn còn lại 8.400. Mắt tôi sáng lên, nụ cười trên khuôn mặt. Bây giờ phòng thủ của nơi trú ẩn của tôi đủ rồi, hoàn toàn có thể chống lại làn sóng thảm họa đầu tiên. Tôi nhìn về phía vòi nước. Ngay lập tức xuất hiện hai bảng thuộc tính. Chức năng thông minh ống nước, lọc hợp kim Titan Enfer và beta có thể nâng cấp. Hướng nâng cấp có thể dựa trên nhu cầu của máy chủ, tự động biến thành nước lạnh, nước nóng uống cà phê sữa. Ống nước hợp kim cấp 3 an toàn, có thể chống lại hoàn hảo hầu hết các trận động đất và thảm họa địa chất. Và sau khi làm sạch nguồn nước, nước chảy vào ống nước, loại bỏ 99% thành phần có hại cho cơ thể con người. Hoàn toàn có thể uống trực tiếp. Nguồn nước của bạn sẽ được đảm bảo đầy đủ. Điểm thưởng sinh tồn cộng thêm 700. Tôi nở một nụ cười hài lòng, sau đó nhìn về phía vòi nước. Nói thật, nâng cấp hay không thì cũng cần thiết lắm. Nhưng tự động biến thành nhiều loại đồ uống hoặc cà phê, sửa chức năng này quá tốt. Nâng cấp chứ tại sao không nâng cấp, ngay cả trong ngày tận thế cũng không thể ngược đãi. Chúc mừng bạn đã nâng cấp thành công vòi nước thưởng thức thông minh. Ngay cả trong ngày tận thế, cuộc sống cũng phải tràn đầy cảm giác nghi lễ. Điểm thưởng sinh tồn cộng thêm 600. Điểm sinh tồn tốt 7.400. Ha ha, khuấy miệng tôi nở một nụ cười rạng rỡ. Vậy mà còn thưởng cho tôi 600 điểm sinh tồn. Nói cách khác, nâng cấp vòi nước tôi chỉ mất 200 điểm sinh tồn. Hay quá, tôi nóng lòng muốn lấy một cái cốc. Sau đó nhấn chữ rượu trên màn hình ảo. Trong nháy mắt lại xuất hiện một đống chi nhánh nhỏ. Rượu vang đỏ, rượu trắng, bia, tôi nghĩ rồi. Nếu phải có cảm giác nghi lễ, tự nhiên muốn uống rượu vang đỏ. Sau khi bấm vào mắt đều mở to. Vậy mà còn là gia phi 82 năm, không chút do dự. Tôi đã đặt mua gia phi 82. Nhẹ nhàng uống một ngụm. Lối vào là hương vị gỗ sôi độc đáo và mềm mại và mượt mà. Cảm giác phân cấp cực kỳ đủ. Đây là mùi vị của gia phi năm 82 sao. Mặc dù tôi chưa bao giờ uống Lam Phát trong 82 năm, nhưng hệ thống sản xuất làm sao có thể là hàng giả. Sau đó, tôi đến cổng của nơi trú ẩn. Đinh cửa sắt nơi trú ẩn thông thường có thể được nâng cấp. Hướng nâng cấp cửa chịu nhiệt hợp kim Titan. Chi nhánh chịu lạnh 100. Chất lượng 100 chống sốc 100. Điểm sinh tồn còn lại 7.400. Hệ thống giúp tôi nâng cấp độ cứng của cửa sắt nơi trú ẩn, chất lượng và chống sốc. Cổng vào nơi trú ẩn cũng rất quan trọng, đặc biệt là vào ngày tận thế. Một khi nơi trú ẩn được phát hiện, hầu hết mọi người chắc chắn sẽ dùng mọi cách để vào đây. Trước sự đe dọa của cái chết,
Những người này không quan tâm địa bàn này là của ai. Có chủ nhân không? Đinh, bạn tiêu hết 300 điểm sinh tồn để nâng cấp cửa tị nạn. Nâng cấp thành công. Hợp kim ta tân cửa nhiệt có trọng lượng 500. Có thể phòng thủ hoàn toàn dưới lực tác động của con người, để bạn ở trong ngày tận thế có càng nhiều sự bảo vệ. Điểm thưởng sinh tồn cộng 200. Điểm sinh tồn còn lại 7,3. Tôi lộ ra nụ cười đầy hạnh phúc. Ngoại trừ thưởng. Vậy mà chỉ tốn 100 điểm sinh tồn. Giây tiếp theo tôi xem chương trình trên TV. Theo dõi một chút tình hình ở bên ngoài. Ở trong thành phố tôi lắp rất nhiều camera, dùng để theo dõi tình huống. Mà lúc này hình ảnh trong TV hiện ra. Toàn thành phố đều là một màu đỏ rực. Đã bắt đầu bạo động. Tôi có thể đoán được bạo động chắc chắn sẽ xuất hiện. Nhưng không thể ngờ là lại xuất hiện nhanh như vậy. Lúc này âm thanh của cảnh sát vang lên, cùng với một tiếng va chạm vang lên. Sau đó chuyển tới âm thanh rất lớn. Xin mọi người đừng kích động, đừng hoang mang. Chính phủ đã thiết lập khu ở tị nạn rồi. Trước khi thảm họa tới, mọi người đều có thể tới khu tị nạn để ở. Chúng tôi sẽ không bỏ rơi bất kỳ ai. Nghe xong lời nói, tôi lắc đầu. Muộn rồi, cho dù là chính phủ muốn trong xây dựng khu tị nạn trong một thời gian ngắn, cũng là một việc không có khả năng. Càng đừng nói một thành phố có bao nhiêu người, mỗi ngày cần bao nhiêu là vật tư. Tôi nghĩ một lúc, nhanh chóng kéo đường truyền mạng xuống hầm tị nạn. Mạng là quan trọng nhất. Trong tình huống có thiên tai trên toàn cầu như hiện nay, nếu như tới thế giới bên ngoài cũng không thể kết nối được, vậy thì hoàn toàn nguy hiểm. Lúc này trước màn hình lại truyền tới tiếng súng. Liên tiếp 4 tiếng súng vang lên. Theo đó hàng loạt tiếng cười truyền tới. Tôi cướp được súng rồi. Tất cả các người giao hết vật tư ra đây. Nếu không người tiếp theo bị bắn chính là các người. Còn nữa cho các người một cảnh cáo. Đừng có tin khu gì mà tị nạn của chính phủ. Người bình dân bình thường như chúng ta chắc chắn sẽ không thể vào được đâu. Hơn nữa, cho dù có vào được, nhiều người như vậy mỗi ngày ăn cái gì? Còn không bằng đi theo tôi xây một hầm tị nạn dưới đất. Chúng ta càng an toàn. Lời này vừa nói ra, toàn bộ thành phố đều bùng nổ. Người trong hầm tị nạn như tôi mặt biến sắc. Tình huống nguy hiểm nhất của ngày tận thế đã bắt đầu rồi. Cách báo cáo cự ly còn chưa tới đây 2-3 tiếng. Đã có người thành lập tổ nhóm riêng. Lông mày tôi hơi nhèo lại. Trong bất kỳ tình huống nào, thiên tai cũng không nhất định là nguy hiểm nhất. Nguy hiểm nhất chính là lòng người. Xem ra sắp phải hoàn thành một việc quan trọng. Chế tạo vũ khí. Cho dù khu tị nạn này không còn an toàn, nếu như không có vũ khí, Si Châu cũng chỉ là vỏ bọc, sẽ bị phá vỡ. Bên trong đơn giản chỉ là một chiếc xe quân sự, mà nguyên liệu nghiên cứu ở bên trong, nếu như mà phóng nó ra, trực tiếp sẽ làm chấn động toàn cầu. Ví dụ như pháo Tây An, máy bắn tia laser loại nhỏ, tên lửa Pike. Quả thực là toàn bộ là một chất liệu đinh trong tương lai. TV phổ thông có thể được nâng cấp tất cả các vị trí phương hướng trên vệ tinh Lam Tinh. Phân loại, chức năng 1000, chất lượng 600, khuếch đại phạm 6800, chủ yếu là nâng cấp chức năng. Có thể phóng được một vệ tinh, một ngày 24 tiếng không ngừng bán kính giám sát 1 vạn km. Và khi có người tới gần, địa bàn của ký chủ sẽ được tự động cảnh báo. Mỗi lần nâng cấp sẽ được khuếch đại phạm 6 giám sát. Giám sát vệ tinh có thể khuếch đại 1 vạn ki đến lô đến mét. Mạng phổ thông có thể nâng cấp phương hướng, thông báo cao cấp cho căn cứ. Điểm số chức năng 1000. Chất lượng từ trăm, lưu ý nâng cấp chức năng. Có thể phát điện tự động tạo ra một thông báo tin tức nhỏ về cứ địa, tự động liên kết vệ tinh, mạng vĩnh viễn không mất. Hệ thống, giúp tôi nâng cấp chức năng giám sát thiết bị và khuếch đại phạm 6 giám sát. Nâng cấp chức năng của mạng phổ thông. Sáng sớm ngày hôm sau, tôi vừa tỉnh lại. Ở trước mặt màn hình giám sát nhìn thấy tình hình trong thành phố. Càng muốn hệ thống nâng cấp. Thành phố lúc này dường như đã biến thành một đống đổ nát rồi. Tất cả các cửa hàng dường như đều bị phá hủy. Phàm là vật tư có thể mang đi, dường như toàn bộ đã không còn gì. Cách thông tin mới nhất còn cả một ngày nữa. Đã biến thành dáng vẻ như thế vậy rồi. Trong lòng tôi tràn đầy cảm giác nguy hiểm. Khoảng cách giữa những người này và dân thường
sợ là cũng không xa nữa, cho nên giám sát và mạng tuyệt đối là thứ quan trọng nhất trước mắt. Nâng cấp thiết bị giám sát của bạn. Phạn 6 giám sát toàn vệ tinh có thể giúp bạn quan sát tình hình xung quanh ngay lập tức. Cho dù là đang trong trạng thái ngủ, một khi có người tới gần cũng sẽ tự động cảnh báo cho bạn, để bạn có thể tránh được 99% nguy hiểm. Thưởng điểm sinh tồn thêm 1,1. Mạng cao cấp mà bạn nâng cấp thông báo cứ địa. Toàn bộ sợi quang học thực sự mà có thể trực tiếp liên kết toàn bộ quốc gia Lam Tinh, để bạn có thể trong thời gian nhanh nhất tìm hiểu Lam Tinh. Trạng thái bây giờ, mạng của bạn bây giờ là mạng toàn cầu, là số 1 thực thụ. Điểm thưởng sinh tồn cộng 400. Điểm sinh tồn hiện có 6,0. Tôi gật đầu, trong lòng thở phào nhẹ nhõm. Nhưng cảm giác nguy hiểm chưa có hoàn toàn được loại bỏ, bởi vì mình vẫn chưa có vũ khí. Vũ khí mới là việc quan trọng nhất trước mắt. Hệ thống nâng cấp các nguyên liệu nghiên cứu trong cứ địa. Phương hướng vũ khí. Cần tốn 1.000 điểm sinh tồn để nâng cấp nghiên cứu khoa học ở cứ địa. Nâng cấp thành công. Cơ sở nghiên cứu khoa học quân sự. Một nghiên cứu khoa học nhân công phương hướng chức năng 1,0. Khuếch đại nghiên cứu khoa học phương hướng 1.000. Trình độ nghiên cứu khoa học 1,0. Điểm sinh tồn còn lại 5.000. Hệ thống đề ra. Ở đây trong chớp mắt, vốn trống rỗng, dường như không chỉ có một bảng đều nghiên cứu khoa học cứ địa. Không gian bắt đầu méo mó biến dạng, thậm chí đến tường cũng đang bắt đầu biến dạng. Sau một cái chớp mắt, cả nghiên cứu khoa học cứ địa biến thành sự cao cấp giống như ở trong phim vậy. Đi gần tới để nhìn kỹ hơn, càng là trực tiếp chấn kinh. Ai có thể cứu tôi với? Vừa ngủ dậy bị chế tạo đối phó ngày tận thế. Có ai có lòng tốt thương hại cho tôi ít lương thực với? Địa chỉ, người của chính phủ đâu? Tôi tích trữ mấy vạn tấn lương thực, bị người ta cướp không còn gì nữa cả. Tôi còn bị đánh nữa. Bây giờ ai làm chủ? Đứng ra đây cho tôi, còn có người không? Vừa mở luận đàm, dường như đã phát hiện ra một đại lục mới. Ở trong tình huống của ngày tận thế đang tới, những người này không chỉ đi tìm vật tư, ngược lại còn phốt nhau trên mạng. Dường như mỗi lần làm mới, đều xuất hiện mấy chục phát ngôn. Tôi muốn hỏi một chút, ngày tận thế còn có thể đặt đồ ăn nhanh không? Ta ghi sao tôi đặt là tôm hùm đất, đã 1 tiếng rồi còn chưa giao đến cho tôi. Tôi đã thanh toán cả tiền rồi, tôi là người giàu ở Giang Thành, ai có thể giải thích giúp tôi? Tại sao chuyện quan trọng ngày tận thế như thế này, đến tôi cũng không được thông báo trước? Địch mẹ, đã 1 ngày không được ăn gì rồi, đầu bếp người cũng đã chạy rồi, còn lương thực mà nhà tôi tích trữ cũng trộm đi rồi. Ai có thể mời tôi ăn một bữa cơm? Tôi lập tức trả người đó 500 vạn. Ha ha, mấy vị ở trên tầng, mấy người vẫn chưa tỉnh ngộ à? Bây giờ là ngày tận thế, tiền đã không còn giá trị gì nữa rồi. Tôi lắc lắc đầu, tiếp tục tìm kiếm những tin tức có tác dụng. Rất nhanh trước mắt lóe lên, tôi là ông chủ của nhà máy chế tạo kim loại. Bởi vì cách thành phố xa, chuẩn bị tấn vật tư nhưng đã không mua được nữa. Trong tay tôi vẫn còn có hơn 500 kg sắt. Có người có hứng thú không? 500 kg sắt nguyên khối, nếu như dùng để chế tạo hầm tị nạn, tuyệt đối đủ an toàn. Chỉ cần đổi thức ăn. Tên ở trên kia, em là người vẫn chưa tỉnh ngộ à? Hoặc nói là náo tàn. Bây giờ là ngày tận thế rồi, sắt nguyên khối có tác dụng lại gì? Không thể ăn. Đúng vậy, chú Ếch nói đúng. Ai ăn no không có gì làm phơ mớp đi đổi thức ăn lấy sắt chứ. Hơn nữa cái thứ đồ này có thể tạo ra một căn cứ vững chắc. Chi bằng ngươi dạy chúng ta đi làm công nhân. Lúc này đầu tôi nảy số. Hơn 500 kg sắt nguyên khối. Nếu như có nó trong tay, mình có thể trực tiếp tạo ra một xe lửa quân sự rồi. Tôi lập tức ấn vào ảnh đại diện của ông chủ nhà máy gia công kim loại, tiến hành nói chuyện riêng. Anh cần bao nhiêu thức ăn? 50 kg gạo, 5 kg thịt, 5 kg rau xanh, 5 cân hoa quả. Tôi nghĩ một lát, với giá cả vật tư bây giờ, những thứ này mua 100 kg sắt nguyên khối của hắn ta cũng đủ rồi. Đúng thật là sư tử mở miệng to. Một cái giá, 5 kg gạo. Đồng ý thì tôi gửi địa chỉ của tôi, không đồng ý thì thôi. Tôi lạnh nhạt trả lời lại một câu, không đồng ý, chỉ sợ trừ tôi ra sẽ không còn có mấy người sẽ giao dịch. Đợi chốt rồi tôi sẽ qua đó lấy là được rồi. Đợi mấy phút, đúng lúc tôi muốn từ bỏ, đột nhiên một tin nhắn gửi tới. Số 115 đoạn 3 thông qua Hồ Đại Đạo ở ngoại ông. Tôi nhất thời cười, trả lời lại, yên tâm, anh tuyệt đối đừng hối hận với quyết định này. Nhưng tôi không có dự định trực tiếp đi qua. Cho dù cả một nhà máy sản xuất chỉ có một mình ông chủ, cũng không thể mạo hiểm giao dịch.
Hệ thống, vũ khí của tôi thế nào rồi? Đinh, cự ly sản xuất đại bàng ở sa mạc và 50 củ cải. Còn lại 59 giây. Sắp rồi, nhưng lúc này ông chủ này dường như không đợi được nữa rồi. Lập tức gửi một tin nhắn tới, bao giờ anh tới? Tôi đã nhịn đói 12 tiếng rồi. 4 ơi, 5 kg tôi có thể lấy ít thức ăn, trong vòng 1 tiếng anh có thể đến kịp không? Nhìn thấy tin nhắn này, tôi không có trả lời, người này càng vội vàng, càng tồn tại nguy hiểm. Đợi chắc chắn không có gì rồi nói sau. Đại bàng trong sa mạc và 58 củ cải hoàn thành. Đại bàng trong sa mạc và 58 củ cải đã được gia công xong. Cầm lấy súng cảm nhận một chút. Có chút nặng nhưng vẫn ok. Chính ngay khi tôi sắp chuẩn bị ra ngoài, lại suy nghĩ một lát. Hệ thống giúp tôi sản xuất một bộ áo chống đạn với mũ chống đạn. Lúc này hệ thống nhắc nhở lại xuất hiện lần nữa. Bạn thành công sản xuất vũ khí và thiết bị phòng đạn. Tuy không thể phòng vệ thiên tai, nhưng trước mặt người bán hàng sẽ không có bất kỳ nguy hiểm gì với bạn. Như vậy khi bạn ra ngoài thì càng thêm an toàn hơn. Điểm thưởng sinh tồn thêm 90. Điểm sinh tồn còn có 5.600. Miệng tôi lộ ra một nụ cười. Mặc quần áo chống đạn, đội mũ chống đạn, cầm sẵn súng và đạn. Chuẩn bị xuất phát, lấy từ trong nhà kho ra 5 kg gạo. Khởi động đi lên tầng, hướng theo khu tị nạn. Vừa ra tới của lớn, đột nhiên cảm thấy rất nóng. Phải biết rằng bây giờ là tháng 11. Sao lại có thể nóng như vậy? Ít nhất cũng phải 30 độ. Vừa ngẩng đầu lên giật mình. Đó là trời rất sáng, không có một chút mây nào, mà ánh sáng bảy sắc cầu vồng nguy hại. Mặt trời chiều sáng, sợ nhanh chóng vào nhà, nhanh chóng xuống hầm tị nạn dưới lòng đất. Nhìn tình hình, khả năng tầng khí quyển đã bị phá hỏng bởi bức xạ ánh sáng mặt trời, triệt để bị ăn mòn. Vậy bây giờ tuyệt đối không thể ra ngoài. Còn với giao dịch sắt nguyên khối, an toàn của bản thân càng quan trọng. Không có lớp bảo vệ của khí quyển, tia tử ngoại có thể trực tiếp rớt cho cơ thể người trong tức khắc. Tôi nhanh trí, vội vàng tới xe quân sự nghiên cứu khoa học cứ địa. Hệ thống có dùng rô đến bốt. Bây giờ có thể sản xuất rô đến bốt chiến đấu. Cấp 2, vật liệu cần thiết, sắt 5.000g. Hợp kim 52.000g, năng lượng là một rô đến bốt vận tải. Cấp 2, vật liệu cần thiết, sắt 5.000g. Hợp kim 52.000g, năng lượng là một rô đến bốt vận tải. Cấp 2, năng lượng cần thiết, sắt nguyên khối 3.000g. Hợp kim loại 1.000g, năng lượng chưa mở khóa một rô đến bốt cấp 3. Máy bay không người lái năng lượng hạt nhân. Sức chiến đấu của rô đến bốt cấp 2, rô đến bốt vận tải cấp 2. Bây giờ có thể sản xuất rô đến bốt. Có thể hoàn toàn bắt đầu rồi. Tôi đi chuyển sắt nguyên khối ở bên ngoài. Hợp kim và hợp kim hỗn hợp những vật tư này. Bây giờ xem ra, cho dù mặt trời có nổ, tôi có thể hoàn thành giao dịch. Trao đổi thành công. Điểm sinh tồn còn lại 1.200. Sản xuất 2 con rô đến bốt vận tải, 2 con rô đến bốt chiến đấu. Tổng cộng cần 5 tiếng. Xin kiên nhẫn chờ đợi. 3.000 điểm sinh tồn. Xót ruột nhưng mặt trời đã nổ. Tôi bắt buộc phải dùng tốc độ nhanh nhất đi lấy sắt nguyên khối, hợp kim những nguyên liệu này. Nếu không thực sự phát nổ, băng cũng sắp tan rồi. Động đất sóng thần những thiên tai này xảy ra cũng không nhất định bằng những thứ nguyên liệu này. Thông qua vệ tinh lam tinh giám sát có thể nhìn thấy tầng khí quyển đã bị ánh sáng mặt trời phá hỏng. Đại đa số các loài thực vật trong tức khắc khô héo. Có người bị tia tử ngoại chiếu vào, toàn thân xuất hiện vết bỏng không qua 1 tiếng, liền ngã xuống đất ngay lập tức. Sau đó vết bỏng lần lượt phát ban, lan ra toàn cơ thể, trực tiếp biến thành bóng nước và thối rữa. Không qua nổi 4 tiếng, mặt trời xuống núi, nhiệt độ không còn nóng như vậy, tia tử ngoại cũng không đáng sợ nữa. Đại đa số người xuất hiện ở ngoài đường phố, bắt đầu đi tìm vật tư. Nhưng tìm ở dưới lòng đất. Lấy điện thoại ra, chuyển sang luận đàm Giang Thành, vừa nhìn, hiện ra một tin, dùng 500 kg sắt nguyên khối để giao dịch thức ăn. Đã xuất hiện hàng trăm bình luận, huynh đệ, còn giao dịch không? 2E, 5 kg gạo tôi chỉ có thể ra bằng đấy thôi. Nếu như anh đồng ý, trời tối tôi sẽ đích thân lái xe tới đấy.
Tôi ra 3 kg. Nếu huynh đệ anh có thể đích thân vận chuyển sắt nguyên khối qua đây, tôi có thể thêm 500 gram nữa. Ba ơi, 5 kg, tôi ra 4 kg. Tôi nhận được một tin nhắn, huynh đệ, tôi sắp chết đói rồi, bây giờ đã mấy giờ chục người nguyện ý giao dịch với tôi rồi, nhưng yêu cầu đều là trời tối. Đợi tới trời tối, tôi sợ rằng tôi đã chết đói rồi. Huynh đệ, anh có thể nhanh chóng tới giao dịch không? 3 kg, tôi chỉ cần 3 kg gạo, trong vòng nửa tiếng tôi sẽ tới đó. Sau khi tắt điện thoại đi, lông mày tôi hơi nhíu lại, sợ rằng là một cạm bẫy. Đặc biệt bảo người mang thức ăn đến. Trước mắt con rô đến bốt sinh động vào màn hình. Rô đến bốt vận tải số 1 cấp 2. Công năng, một lần có thể vận tải chở được 50 kg. Tốc độ 60 km/h. Điện lực vận động có thể đạt tới 48 giờ làm việc. Có thể tự động liên kết nguồn điện để tự tiến hành sạc điện. Thời gian sạc điện 2 tiếng. Rô đến bốt chiến đấu số 1. Cấp 2, công năng sẽ tiến hành tấn công bất kể có vật tư. Bảo vệ mọi phương hướng an toàn cho người điều khiển. Cũng có thể nghe theo yêu cầu của người điều khiển. Bảo vệ chỉ định tồn tại. Năng lực nắm chắc mọi sự chiến đấu. Sở hữu khả năng kiểm soát súng và bắn súng cấp độ bậc thầy, bất luận là tấn công gần hay xa đều thuộc cấp cao nhất. Tiêu thụ điện năng toàn lực làm công việc từ xa 48 tiếng. Có thể tự động liên kết nguồn điện để sạc điện. Thời gian sạc điện 2 tiếng. Không phí khi tiêu tốn nhiều điểm sinh tồn như vậy. Rô đến bốt được chế tạo ra quả nhiên rất mạnh. Chỉ riêng rô đến bốt vận tải, mỗi lần đều có thể vận chuyển được 50 kg nguyên liệu hoặc là vật tư. Hoàn toàn có thể như là trạng thái của một người vận chuyển rồi. Mà điều mạnh nhất chính là không cần thông tin. Tốc độ còn có thể bảo đảm tới 60 km/h. Hiệu quả như này trực tiếp có thể bằng với một đội vận chuyển rồi. Mà rô đến bốt chiến đấu càng mạnh. Dường như là toàn bộ chức năng. Ưu điểm còn có được năng lực chiến đấu bậc thầy. Rất kỳ diệu. Dựa theo nút ấn khởi động, lập tức mắt của 4 rô đến bốt chiến đấu sáng lên, sau đó biến thành màu xanh, phát ra âm thanh cơ khí. Xin chào chủ nhân. Rô đến bốt chiến đấu số 1 người ra còi ở bên ngoài hầm tị nạn. Bảo vệ hầm tị nạn. Những người khác đi tới số 115 đoạn 3 thông qua hồ đại đạo ở vùng ngoại ông. Giao dịch với ông chủ nhà máy chế tạo hợp kim. 3 kg gạo đổi lấy 500 kg sắt nguyên khối. Bắt buộc phải dùng thời gian nhanh nhất để vận chuyển về. Đã ghi nhớ mệnh lệnh. Không hổ là hàng của hệ thống. Quả nhiên là hàng tốt. Thông màn hình giám sát có thể trực tiếp nhìn thấy. Ngoại trừ rô đến bốt đứng canh ở bên ngoài hầm tị nạn ra, 3 rô đến bốt còn lại chạy như bay đi, nhanh chóng tới chỗ núi rừng. Rất nhanh đã tới được đích đến. Rô đến bốt chiến đấu gõ cửa, phát ra âm thanh lạnh nhạt. Giao dịch vật tư, xung quanh phát hiện ra nguy hiểm. Tự động đổi sang chế độ tiêu diệt. Của Ni, đây quả nhiên là một cái bẫy. Giây tiếp theo, cửa mở ra, một khẩu súng dài ra ngoài. Sau đó một người đàn ông cường tráng xuất hiện. Nếu như không muốn ăn đạn, để lại vật tư. Tiếng nói vừa dứt, một tiếng súng vang lên. Người đàn ông cường tráng ngã xuống. Nguy hiểm đã được xử lý. Tự đội đổi về trạng thái bảo vệ. 2 rô đến bốt vận chuyển bắt đầu vận chuyển sắt nguyên khối. Tôi sờ cằm. Một rô đến bốt vận chuyển một lần vận chuyển nhiều nhất cũng chỉ có 50 kg vật liệu. Như bây giờ là 500 kg vật liệu. Ít nhất đi đi về về cũng phải 10 lần. Quá chậm. Đưa ánh mắt vào trên nghiên cứu khoa học cứ địa. Rô đến bốt vận chuyển cấp 2. Nguyên liệu cần có 5.000 gam sắt nguyên khối. Hợp kim 2.000 gam. 5 nguyên một cái. Bây giờ sắt nguyên khối mặc dù nhiều, nhưng hợp kim Titan cần đổi. Vẫn là có chút lãng phí điểm sinh tồn. Tôi lắc lắc đầu. Đợi thêm đi. Không lâu sau đã có người dùng hợp kim Titan để đổi. 11 ngày không ăn rô. Ban ngày nóng nắng đã bị bỏng mấy chỗ. Có ai có thể cưu mang tôi không? Không phải chứ. Mấy người vẫn đang tìm kiếm thức ăn đấy. Chay tận thế mỗi ngày chỉ có thể ăn một hộp mì ăn liền. Thêm một chai coca nữa. Ua, huynh đệ, anh hơi quá đáng siêu thị à? Tôi khuyên bạn lương thiện. Huynh đệ, anh không nói võ đạo. Lo cho bản thân đi. Nhìn thấy những bài này, trong tấm nghĩ đang làm màu. Thế là tôi đăng lên 2 tấm hình. Thêm chữ vào, bản thân tủi thân quá.
ăn món châu Âu và bò bít tết. Uống cùng với Gia Phi năm 82 nữa thôi. Bài vừa đăng lên, toàn bộ luận đàn đều bàn tán sôi nổi. Wow, huynh đệ, anh hơi quá đáng rồi. Đã đêm rồi, vậy mà còn có người thả độc. Ông trời ơi, giáng tia sét đi, trừng phạt cái tên này. Nhìn thấy những dòng này xuất hiện, tôi trả lời rằng tuyệt đối đừng học tôi. Muốn thử một cách làm mới, lãng phí một miếng thịt, chỉ có thể vứt đi thôi. Luận đàn đột nhiên yên tĩnh. 2 phút sau, thông báo lập tức bùng nổ. Huynh đệ, anh làm người đi. Mùi vị không ngon một tí mà trực tiếp vứt đi. Đây là ngày tận thế đấy. Huynh đệ, anh vứt ở đâu đấy nói tôi biết. Tôi lập tức qua đó nhặt. Tôi đăng tấm hình này đương nhiên không chỉ để ra ai. Tôi muốn tìm ra người đứng sau có nhiều vật tư nhất. Rất nhanh đã nhận được tin nhắn. Lập tức mở ra. Huynh đệ, xưng hô như nào? Tôi tên Tiểu Long. Cha là chủ cửa hàng siêu thị. Thức ăn tôi cũng không thiếu, hoa quả cũng có. Tuy không bằng anh, nhưng cũng không thiếu. Tôi có thể sống sót trong vòng 10 năm. Nhìn môi trường của anh chắc là ở trong khu tị nạn cao cấp đúng không? Kết bạn như thế nào? Tôi có thể miễn phí đề xuất cho anh một số thông tin vật liệu thuộc vàng. Cái tên này cũng thông minh phết. Số 238 đường Thành Bắc bằng với Đại đạo 1, đường Đại đạo số 71 Hội đồng nhà thứ 3 có vật tư thuộc kim loại. Đại lão anh có thể tới lấy. Thật buồn cười nếu thực sự là thật. Điểm sinh tồn tôi có thể kiếm được nhiều rất nhiều. Rồi đến bốt vận tải số 1 và 2, hai người thay nhau đi vận chuyển vật tư. Sau đó vận chuyển về phòng cất trữ. Rồi đến bốt chiến đấu số 1, người phụ trách bảo vệ. Rồi đến bốt vận chuyển, chỉ lệnh tiếp thu thành công. Tôi hài lòng bỏ điện thoại xuống, nằm lên giường. 3 rưỡi rồi, nên đi ngủ thôi. Không biết ngày mai thức dậy sẽ có bao nhiêu người nhắn tin riêng cho tôi đây. Sau đó hài lòng tiến vào trong mơ. Sáng sớm ngày hôm sau lướt luận đàn. Hôm nay rốt cuộc là ngày gì vậy? Đang là mùa đông mặt trời lại có thể gây chết người. Buổi tối tôi là một nữ sinh, tôi căn bản không dám ra ngoài. Có vị ca ca nào nguyện ý thu nhận tôi không? Một ngày mồng 2 bữa cơm là đủ rồi. Còn biết quyến rũ. Quyến rũ thì có ích gì? Tôi rất xinh đẹp, muốn nuôi thì cũng nên nuôi tôi. Một ngày mồng 2 bữa là đủ rồi. Lúc này màn hình hiện ra. Bạn thành công thu nhận 50 kg sắt nguyên khối. Điểm thưởng sinh tồn cộng 30. Điểm sinh tồn hiện có 4130. Voi, ngủ có một giấc thôi mà điểm sinh tồn đã lên đến 1500 điểm. Kết bạn với Tiểu Long thực sự là đáng. Tôi đói quá, có thể cho tôi chút đồ ăn không? Soái ca, xin hãy nuôi tôi. Có thể đáng yêu, có thể quyến rũ, tuyệt đối đáp ứng các yêu cầu của anh. Thật buồn cười, suýt chút nữa làm tôi sen chảy máu mũi. Nhanh chóng tắt luận đàn. Uống một ly Gia Phi năm 82. Sau đó vào trong phòng tích trữ lấy ra một món rau và thịt. Bắt đầu nấu cơm, đồng thời đăng hình ảnh lên luận đàn. Nói cho mọi người một món ăn có tuyệt đối đừng tiết kiệm. Không phơi nắng cơ thể sẽ dễ dàng thiếu đi vitamin D, dễ dẫn tới loãng xương. Cẩn thận ban đêm đi tìm vật tư gãy chân. Một khi gãy chân chỉ sợ nguội lạnh thôi. Huynh đệ, thật tiếc khi anh làm người. Tôi mới vừa ăn xong cháo tây, may mắn là mới có thể nấu được. Anh đây là trực tiếp tới cổ cảm tôi rồi. Huynh đệ hơi quá đáng rồi. Tôi bây giờ ở trong nhà chỉ còn 1 kg gạo thôi. Tôi đang nghĩ làm thế nào để sống sót. Anh trực tiếp làm cho tôi không muốn tiết kiệm lương thực. Anh là muốn ép chót tôi mà. Lời không thể nói như vậy được mọi người. Lúc này Tiểu Long lập tức xuất hiện phát ngôn. Đại lão nói cũng có lý. Vẫn mong mọi người yên tĩnh. Bây giờ đại lão vẫn đang thu nhận vật tư kim loại vàng. Trong tay có vật tư kim loại có thể nắm chắc. Nhân lúc đại lão vẫn đang tìm, vẫn mong nhanh chóng đổi vật tư. Tiểu tử này được đấy. Tôi còn chưa cho hắn biết tình hình ngày tận thế. Anh ấy vậy mà lại giúp tôi một việc lớn đến như vậy. Ác thật, sao trong tay tôi lại không có vật tư bằng vàng? Đương nhiên anh có thể đổi những thứ khác được. Tôi cũng muốn đổi lấy thức ăn. Trong tay tôi không có vật tư kim loại vàng. Một tiếng tin nhắn riêng của Tiểu Long đột nhiên gửi tới. Đại ca, Tiểu đệ phối hợp như thế nào? Bạn bè như cậu tôi kết chắc rồi. Tình báo quá xa, bây giờ cậu cũng không có tác dụng. Trong vòng 3 ngày cậu chú ý đề phòng động đất, phòng nước và giữ ấm. Còn nữa tuyệt đối chú ý lương thực của cậu không được để ảnh hưởng bởi thủy triều. Sau 1 phút lại nhận được một tin nhắn. Tôi là chuyên gia dưỡng sinh, đại lão có đó không? Tôi biết được một thông tin rất quan trọng. Tôi trước đây là công nhân khai thác mỏ, cho nên chỗ nào có mỏ vàng, đại bộ phận đá sắt mới có không tới 1/5. Thông tin này có thể đổi bao nhiêu lương thực? Tôi trả lời, anh chắc chắn là mới đào được ngày mồng 1 tháng 5. Tôi chắc chắn, tôi là người thăm dò mỏ quy ngơ ở đó. Nếu như là thật,
Tôi có thể cho anh 10 kg gạo và 5 kg rau xanh. Giữ lời đấy huynh đệ, tôi sợ không đợi qua nổi ngày mai. Anh yên tâm, tối tôi sẽ phái người tới đào xem. Nếu như là thật, tối tôi sẽ phải người mang thức ăn tới cho anh. Bây giờ lại có một mỏ quy ngơ à. Cộng thêm với 2 mỏ quy ngơ mà Tiểu Long nói với mình đã biết được vị trí của 3 mỏ quy ngơ à. Đã đến lúc nâng cấp nghiên cứu khoa học cứ địa. Sau đó đi đào mỏ quy ngơ à. Thông báo khẩn cấp, khu tị nạn mà chính phủ xây dựng đã được hoàn thành chống lại ngày tận thế. Địa điểm bên ngoài khu vực cầu cao tốc Đại Kiều và cửa biên giới cầu cao tốc thứ 2. Xin mời những người dân chưa có chỗ ở hãy nhanh chóng tới khu tị nạn. Nhanh chóng tới ở. Đột nhiên đài phát thanh vang lên, đọc hàng chục lần mới kết thúc. Gần như ngay lập tức, diễn đàn bùng nổ. Các anh em, cuộc đối đầu tại nơi trú ẩn chính thức đã được công khai. Có đi cùng nhau không? Có tôi, thêm tôi nữa. Thêm 1 cộng 1 cộng 1 cộng 10.816. Tham quan khiến sông băng toàn cầu tan chảy. Trong 2 ngày nữa sẽ có động đất. Ngày thứ 3, nhiệt độ giảm mạnh. Ngày thứ 4, sóng thần quét qua các thành phố ven biển. Ngày mùng 5, mưa lớn toàn cầu. Tài nguyên nước ngọt cực kỳ khan hiếm. Tôi nhanh chóng nhảy số. Thảm họa thứ 2 đã xảy ra rồi. Tôi nhìn vào giao diện chính của nơi trú ẩn. Giai đoạn 2 thảm họa tồn tại khối xây dựng 60%. Tệ hơn nữa là trận động đất này hoàn toàn phá hủy trạm gốc tín hiệu của toàn bộ thành phố Giang Thành. Nhìn vào hình ảnh giám sát của khu vực khai thác, cuối cùng nhẹ nhàng mất hơi thở. Tình hình trong khu vực mỏ tốt hơn nhiều so với Giang Thành. Ít nhất vẫn còn làm việc. Hệ thống được nâng cấp thành công trước khi thảm họa giai đoạn 2 đến. Tạm thời có chủ kiến, hơn 90% người dân ở Giang Thành ra ngoài tìm kiếm vật tư. Làm cho trận động đất xảy ra, hơn 90% số người ở bên ngoài. Cải thiện đáng kể không gian thoát. Trận động đất này, số người chết ở Giang Thành dưới 1%. Điểm thường sinh tồn cộng với 8,0. Điểm sống sót còn lại 11,66. Bạn đã thành công cho hầu hết mọi người một nguồn thực phẩm, trở thành trụ cột tinh thần của đại đa số mọi người. Xin hãy cố gắng hơn nữa. Điểm thường sinh tồn cộng với 8,0. Điểm sống sót còn lại 19,66. Lúc này tôi nhận thấy một chi tiết. 2 phần thưởng điểm sinh tồn siêu lớn. Tất cả đều liên quan đến dân số. Tôi bóp cằm. Chẳng lẽ bảo đảm an toàn tính mạng của mình là một điểm? Đảm bảo dân số của toàn bộ người trong Giang Thành cũng rất quan trọng. Nâng cấp hệ thống này thêm mô đến đun xây dựng thành phố. Máy chủ có thể được kiểm tra tại trung tâm siêu nghiên cứu. Dân số là nguồn điểm sinh tồn cực kỳ quan trọng. Nếu vật chủ muốn sống sót qua những đợt thảm họa cuối cùng, vui lòng đảm bảo số lượng dân số càng nhiều càng tốt. Đúng như tôi đoán. Dân số cực kỳ quan trọng. Nói cách khác, nếu không đảm bảo dân số, đến những giai đoạn cuối cùng, điểm sinh tồn của tôi chắc chắn sẽ không đủ. Vào khoảnh khắc này, siêu cơ sở nghiên cứu, ngoài vũ khí và mô đến đun trí tuệ nhân tạo, thực sự có thêm một mô đến đun hoàn toàn mới. Trung tâm xây dựng thành phố, các mặt hàng có thể xây dựng hiện tại. Tiếp theo tôi sẽ làm xong 1.000 bức tường thép, bồn rửa chống lũ và ít nhất 200 máy lọc và thiết bị sưởi ấm để kiểm soát và làm nóng phạm 61 km. Giải quyết sự giữ ấm của toàn bộ Giang Thành, mà ưu tiên trước mắt vẫn là làm xong mạng lưới của Giang Thành trước. Hệ thống nâng cấp chất lượng của cơ sở truyền thông tiên tiến. Bạn giành tổng cộng 400 điểm sinh tồn. Nâng cấp căn cứ truyền thông cao cấp. Nâng cấp thành công khu vực căn cứ liên lạc cao cấp toàn bộ Giang Thành. Giây tiếp theo, khi tôi nhìn vào điện thoại một lần nữa, toàn bộ luận đàn lập tức chấn động. Vui lòng xuất hiện hàng trăm đến hàng ngàn tin nhắn trong giờ. Diễn đàn gần như bị kẹt, ông chủ sẽ không sao chứ? Xem bài phát biểu của mọi người trên luận đàn. Tôi cười khẩy, trả lời một câu, yên tâm, tôi không sao. Ngay lập tức toàn bộ diễn đàn lại bùng nổ. Đại lão xuất hiện rồi. Đến rồi. Chuyên gia sức khỏe ngày tận thế, anh ta đến rồi. Tôi biết mà, đại lão anh ấy khẳng định không sao. Nâng cấp mạng lưới chiến trường mất 400 điểm sinh tồn. Phần thưởng được trao trực tiếp cho 1.000 điểm sinh tồn. Tôi cũng sử dụng 600 điểm sinh tồn mà không có gì. Tôi dường như đã phát hiện ra một lục địa mới khác. Nghĩ rồi lại lắc đầu. Lần này nâng cấp có liên quan đến toàn bộ cư dân Giang Thành. Việc giới thiệu phần thưởng cũng vậy.
Vì vậy, nâng cấp thông thường chắc là vẫn sẽ không vượt quá trình nó. Điểm sinh tồn được sử dụng. Ánh mắt lập tức nhìn về phía siêu nghiên cứu căn cứ. Robot thế hệ thứ 3 được nâng cấp thành công. Chức năng tấn công bất cứ thứ gì thù địch. Bảo vệ toàn diện sự an toàn của nhà sản xuất, cũng có thể làm theo yêu cầu của nhà sản xuất. Bảo vệ sự hiện diện cụ thể. Mắt tôi sáng lên. Thế hệ robot thứ 3, khả năng chiến đấu gấp đôi so với robot thế hệ thứ 2. Khả năng vận chuyển gấp 3 lần robot thế hệ thứ 2. Và bây giờ ngay cả đạn pháo không thể gây hại cho nó nữa. Đã thực sự biến thành một vũ khí hình người. Tôi e rằng ngay cả khi đối mặt với một đội quân, cũng có thể nói là thắng lợi. Bởi vì đốm sáng mặt trời mấy ngày trước bùng phát đã làm cho các sông băng ở Bắc và Nam Cực tan chảy hoàn toàn. Bây giờ mực nước đã lên ít nhất 100 mét. Sự việc cực kỳ nghiêm trọng. Mực nước dâng lên 70 mét. Các thành phố ven biển gần như sẽ bị nhấn chìm hoàn toàn. Thêm vào đó, sẽ có mưa lớn trong vài ngày tới. Dòng nước sắt tràn vào Giang Thành. Ngày mai bắt đầu tuyển dụng lúc 10 giờ. Địa chỉ tuyển dụng số 11 quận Đông Lĩnh. Hai khu vực khai thác lớn số 77 quận Ngô Đồng cùng lúc tuyển dụng lao động. Xin mời những người sống sót đến đúng giờ. Chiêu mộ công nhân như sau, mỗi ngày làm việc ở mỏ Quy Ngơ trọng lượng xếp thứ nhất. Thưởng 10 điểm tích lũy, mỗi công việc làm 5 ngày không được lười biếng. Thưởng 20 điểm tích lũy, người nhà công nhân, trực tiếp mỗi ngày làm được 50 kg Quy Ngơ đá. Thưởng 2 điểm tích lũy, người nhà công nhân, mỗi ngày làm được 50 kg vật tư kim loại vàng. Thưởng 10 điểm tích lũy, công nhân đào mỏ, mỗi lần làm được 100 kg Quy Ngơ đá. Thưởng 2 điểm tích lũy, mỗi lần làm được 100 kg vật tư kim loại vàng. Thưởng 10 điểm tích lũy, điểm tích lũy có thể đổi 500 g gạo, 1 điểm tích lũy đổi 250 g rau. 2 điểm tích lũy đổi 250 g, 3 điểm tích lũy đổi 250 g thịt. 3 điểm mỏ Quy Ngơ có thể đổi 2 lần cơm trưa, 5 điểm tích lũy. Hạ ngạch chỗ ở nơi cứu hộ. 100 điểm tích lũy, phòng có thể ở được 3 người là 150 điểm tích lũy. Thông báo đã được gửi đi. Trên màn hình toàn là Đại lão vạn tuế. Mọi người yên lặng. Tôi vẫn còn thông báo cần được tuyên bố. Mấy ngày trước bởi vì do ánh sáng mặt trời, mực nước biến tăng đáng kể. Trong vòng mấy ngày làm cho Giang Thành bị ngập. Sau đó đất liền thành phố của chúng ta có mức độ nguy hiểm rất cao. Cho nên tiếp theo, tôi quyết định tạo tường để cho mực nước hoàn toàn bị chặn ở bên ngõ ốc. Đương nhiên không phải là giúp không. Tôi sẽ dựa theo điểm tích lũy để phát cho mọi người. Mọi người có thể dùng điểm tích lũy để đổi lấy vật tư. Hơn nữa điểm càng nhiều, còn có thể đổi lấy phòng và tư cách gia nhập căn cứ tị nạn.